Có học viên nói với tôi rằng sắp tới thì em phải tham gia cái giải chạy 76 km, do đó là thời gian này em cần ăn nhiều hơn để tích trữ năng lượng. Có một cô đang chăm sóc cho cháu ngoại giảm cân cũng nói rằng là cháu nó đợt này đang ốm cho nên nó cần ăn nhiều năng lượng để cho nó mau khỏe. Thậm chí là có một học viên là một nữ y tá thì có thắc mắc với tôi rằng là em tưởng là bữa sáng là bữa quan trọng nhất trong ngày thì cần phải ăn nhiều năng lượng thì cơ thể mới có đủ sức khỏe cũng như là năng lượng tràn đầy trong cả một ngày hoạt động. Đây là một trong những cái nhận thức sai lầm phổ biến mà tôi thường gặp phải trong suốt cái quá trình mà tư vấn về dinh dưỡng sức khỏe. Nếu bạn cũng có suy nghĩ như vậy thì tập này là dành cho bạn. Nào, chúng ta đều biết cơ thể của chúng ta thì được nuôi dưỡng bởi đồ ăn và thức uống. Vậy thì những cái thành phần nào trong đồ ăn và thức uống thì cần thiết cho cái sự phát triển của cơ thể, giúp cho cơ thể khỏe mạnh? Thành phần nào trong đồ ăn và thức uống thì cần phải hạn chế, và thành phần nào có trong đồ ăn thức uống mà chúng ta cần phải tránh? Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn về 3 đặc tính của đồ ăn và thức uống. Đặc tính đầu tiên đó là năng lượng. Đồ ăn và thức uống cung cấp năng lượng cho cơ thể của chúng ta hoạt động. Khi mà chúng ta bị thiếu năng lượng thì chúng ta sẽ thấy đói và sẽ mất khả năng làm việc. Khi mà chúng ta thừa năng lượng thì năng lượng sẽ được tích trữ lại ở các cái tổ chức dự trữ để dự phòng cho các cái trường hợp mà chúng ta bị thiếu năng lượng. Một ví dụ như thế này cho dễ hiểu, khi mà chúng ta mà bị thiếu năng lượng chúng ta sẽ cảm thấy đói và cảm thấy là cần phải ăn cái gì đó. Nhưng nếu vì một lý do nào đó mà bạn không thể ăn vào lúc đó thì sau khoảng độ 20-30 phút sau thì cái cơn đói nó sẽ qua đi. Đó là bởi vì cơ thể đã lấy những cái năng lượng từ các cái tổ chức dự trữ ra để cung cấp năng lượng cho cơ thể của chúng ta hoạt động vào lúc đó. Hay bạn cũng biết rằng là với một cái người phổ thông bình thường thì cũng có thể nhịn đói trong vài ngày, thậm chí là cả tuần mà không bị sập nguồn giống như là điện thoại. Có phải không ạ? Năng lượng thì được đo bởi đơn vị là calorie. Hãy xem cái video mà tôi để trong phần mô tả để tìm hiểu rõ hơn về calorie và nguyên tắc kiểm soát cân nặng. Rồi, đặc tính thứ hai của đồ ăn và thức uống là dưỡng chất. Đó là gì ạ? Đó là đạm, đó là chất béo, đó là tinh bột, đó là axit béo omega 3, đó là những cái vitamin và khoáng chất, chất xơ, dưỡng chất thực vật. Chúng giúp cho cơ thể của chúng ta khỏe mạnh, giúp cho cơ thể của chúng ta hoạt động một cách bình thường. Mà nếu thiếu thì các bộ phận trong cơ thể của chúng ta sẽ không hoạt động được. Ví dụ như khi mà thiếu đạm thì cơ thể của chúng ta sẽ bị da của chúng ta sẽ sạm lại, nhăn nheo, giảm sút sức đề kháng. Khi mà thiếu axit béo omega 3 thì sẽ làm cho chúng ta bị mờ mắt. Khi mà thiếu vitamin D và canxi thì sẽ khiến cho chúng ta bị loãng xương, hay là khi thiếu tinh bột thì sẽ khiến cho chúng ta bị kém trí nhớ. Vâng, còn một đặc tính thứ ba, đặc tính cuối cùng của đồ ăn và thức uống nữa mà khi nghe đến chắc hẳn bạn sẽ rất bất ngờ, đó là những cái chất phản dinh dưỡng. Nào, có một thực tế rằng trong đồ ăn và thức uống thì không chỉ có những cái thứ mà cơ thể cần, chúng còn mang theo rất nhiều những cái thứ mà cơ thể của chúng ta không cần. Đó là gì ạ? Đó là phụ gia, đó là chất bảo quản, chất tạo màu, tạo mùi, tạo vị, những cái tồn dư của thuốc bảo vệ thực vật, hay là những cái thứ như là rượu bia, thuốc lá và đồ uống có cồn. Vậy thì câu hỏi đặt ra là thành phần nào thì cần thiết cho cơ thể, thành phần nào thì cơ thể chúng ta cần một cái lượng hạn chế, và thành phần nào thì có hại cho cơ thể. Đầu tiên, năng lượng. Chắc hẳn rồi, cơ thể chúng ta cần năng lượng để hoạt động. Giống như là điện thoại cần pin, hay là ô tô và xe máy thì cần xăng để chạy vậy. Tuy vậy, có một thực tế rằng là chúng ta thường có xu thế nạp quá nhiều năng lượng so với nhu cầu thực tế của chúng ta. Trong cái bài báo mà tôi để link dưới đây, báo Tuổi Trẻ có dẫn nguồn cái nghiên cứu từ Bộ Y tế trong cái giai đoạn 2019-2020 thì cứ 4 trên 10 học sinh tiểu học bị béo phì vì là mất cân bằng về năng lượng nạp vào và năng lượng tiêu hao. Ngày nay chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy những cái trẻ em ở ngoài đường bị thừa cân, béo phì, dư đến từ khoảng độ 15 đến 20 cân. Đó là những cái hình ảnh mà rất là phổ biến. Điều này thì nó không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe, ảnh hưởng đến cái sự phát triển bình thường về thể chất của các em, mà nó còn có ảnh hưởng sâu sắc tới tâm sinh lý, tới sự tự tin của các em trong suốt cái chặng đường về sau này. Đây là một cái tác hại mà chúng ta có thể nhìn thấy ảnh hưởng tới các thế hệ trẻ do cái hiểu biết sai lầm về năng lượng
trong đồ ăn và thức uống. Điều này cũng dễ hiểu bởi vì nó có nguyên nhân từ quá khứ, khi mà hầu hết các cái bậc ông bà, cha mẹ ở thời điểm hiện tại thì đã từng trải qua cái giai đoạn mà nghèo khó, thiếu thốn về đồ ăn, thức uống. Vì vậy, một cách tự nhiên khi mà có đầy đủ điều kiện kinh tế rồi thì họ luôn muốn là con cháu của mình phải được ăn uống đầy đủ, phải trông béo, phải trông bụ bẫm một chút. Tôi còn nhớ một hình ảnh là ngày xưa mỗi khi mà có ai đó bị ốm thì sẽ luôn được họ hàng, làng xóm tặng cho rất nhiều đường và sữa chất đầy một cái tủ ở trong nhà. Cái hình ảnh đó nó khá phổ biến, có đúng không ạ? Đặc tính thứ hai của đồ ăn và thức uống đó là dưỡng chất. Cùng với năng lượng thì dưỡng chất là cái thành phần thiết yếu để xây dựng cấu trúc cơ thể, giúp duy trì cái hoạt động bình thường của các cái bộ phận trong cơ thể như là hệ tim mạch, hệ tiêu hóa, hệ xương khớp, rồi mắt, da và tóc, để giúp cho chúng ta có một cái thân thể cường tráng, khỏe mạnh, có một cái sức đề kháng tốt. Dinh dưỡng thiết yếu số 1 cần phải nhắc đến đó là nước. Để tìm hiểu thêm về vai trò cũng như tầm quan trọng của nước thì các bạn vui lòng xem cái video mà tôi để ở trong phần mô tả. Về các dưỡng chất còn lại thì các nhà khoa học về dinh dưỡng đã nghiên cứu rằng là bất cứ một cái chất nào mà có trong tự nhiên thì nó đều có trong cơ thể chúng ta. Có một số các cái dưỡng chất là cơ thể của chúng ta có thể tự tổng hợp được, ví dụ như là vitamin D chẳng hạn, hay là axit béo omega 9. Tuy vậy thì đa phần trong số chúng là chúng ta không thể tự tổng hợp và cần được bổ sung hàng ngày thông qua đồ ăn và thức uống. Khi không được bổ sung một cách thích hợp thì nó sẽ dẫn đến những cái tình trạng nhẹ, như là chúng ta sẽ cảm thấy các cái biểu hiện giống như là rụng tóc hay là mệt mỏi, đau đầu, và cái tình trạng nặng hơn thì người ta gọi là suy dinh dưỡng. Đây là một cái ví dụ rất là hay. Chúng ta có trạng thái suy dinh dưỡng hay là thiếu dinh dưỡng, chứ chúng ta không có cái trạng thái là suy năng lượng, có phải không ạ? Và nếu cái tình trạng mà thiếu hụt về dinh dưỡng này kéo dài thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái sự hoạt động bình thường của các cơ quan bộ phận trong cơ thể, và lúc này thì chúng ta chính là cái tình trạng mà chúng ta bị bệnh và cần đến sự can thiệp y tế. Có một ví dụ để cho các bạn phân biệt rõ hơn giữa dinh dưỡng và năng lượng, đó là hãy cùng xem cái thành phần dinh dưỡng và năng lượng có trong hai cái loại đồ uống, đó là sữa tươi và nước ngọt. Chắc hẳn các bạn đều biết sữa tươi và nước ngọt thì đều cung cấp năng lượng nhất định cho cơ thể của chúng ta hoạt động. Tuy vậy, về dinh dưỡng thì chúng rất là khác nhau. Sữa tươi thì giàu dinh dưỡng và tốt cho cơ thể, trong khi đó nước ngọt thì không. Một ví dụ khác các bạn cũng có thể thấy rằng là những cái thực phẩm mà giàu dinh dưỡng thì thường là rất đắt. Ví dụ như sữa ong chúa, nhân sâm, yến xào, có phải không ạ? Trong khi đó, những cái thực phẩm mà giàu năng lượng thì lại rất rẻ, rất là dễ tìm. Ví dụ như là bánh, kẹo, kem, nước ngọt. Hơn thế nữa thì ngay cả trong những cái thực phẩm lành mạnh ngày nay thì thành phần dinh dưỡng ở trong nó đã bị suy giảm một cách nghiêm trọng. Người ta có so sánh như thế này: để cung cấp cái thành phần dưỡng chất trong một quả táo của năm 1950 thì ngày nay chúng ta sẽ phải ăn tối thiểu là 20 quả táo. Hay là cái lượng sắt mà chứa trong quả cam ngày nay thì nó đã ít hơn 5 lần so với trong một quả cam ở những năm 1950. Hoa quả ngày nay thì to hơn, đẹp hơn, thế nhưng mà cái thành phần dinh dưỡng ở bên trong thì lại bị suy giảm một cách nghiêm trọng. Chi tiết hơn về vấn đề này thì tôi sẽ chia sẻ trong một cái video tiếp theo. Nếu bạn quan tâm thì hãy bấm vào like, subscribe và bấm vào hình quả chuông để nhận được thông báo khi có video mới. Một ví dụ trực quan như thế này: nếu chúng ta lên các cái vùng miền núi chúng ta chỉ cần ăn rau, củ quả ở đó thì chúng ta sẽ cảm nhận được cái chất, cái hương vị nó rất là khác, nó rất là đậm, nó rất là ngọt, nó rất là ngon. Hay là trong phương pháp ăn dặm của người Nhật thay vì là ăn cháo, ăn bột giống như chúng ta vẫn thường thấy thì họ cho trẻ con ăn là những cái đồ ăn thô. Tức là ví dụ như là rau họ để riêng, cá thịt để riêng, cơm cháo cũng như vậy, chứ không có ăn cái đồ ăn mà nó nghiền lẫn với nhau, để cho trẻ cảm nhận được cái vị thật của đồ ăn và thức uống. Rồi đặc tính thứ ba như đã được nói đến, đó là những cái chất phản dinh dưỡng, những cái độc tố, những cái thứ mà cơ thể của chúng ta không cần. Nào, chúng ta phải thừa nhận một thực tế rằng là do ô nhiễm môi trường, ô nhiễm về nguồn nước, rồi cách canh tác, bảo quản, vận chuyển và lưu thông hàng hóa của chúng ta ngày nay thì thực phẩm bẩn, thực phẩm kém chất lượng, rồi mất an toàn về vệ sinh thực phẩm thì tràn lan trên thị trường. Chúng ta có thể rất dễ dàng tìm thấy những cái thông tin tương tự trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Ngoài ra thì cái thói quen ăn uống sử dụng nhiều đường,
nhiều muối, nhiều các cái loại phụ gia thực phẩm để tẩm, để ướp, để tạo màu, tạo mùi, tạo vị ấy, thì đã làm cho con trẻ mất đi cái cảm nhận về vị thật của thực phẩm. Vậy thì để có một thân thể thon gọn, săn chắc, khỏe, trẻ, đẹp, lâu dài thì chúng ta phải chú ý đến 3 cái đặc tính này khi mà lựa chọn thực phẩm. Thứ nhất, đó là hãy chọn cái thực phẩm mà có mức năng lượng hợp lý, phù hợp với cái nhu cầu của cơ thể. Thứ hai, đó là hãy lựa chọn những cái thực phẩm mà giàu dưỡng chất, ví dụ như là các loại rau củ quả, ngũ cốc nguyên hạt hoặc là thịt, cá, trứng, sữa. Và thứ ba là hãy hạn chế những cái thành phần mà cơ thể của chúng ta không cần, ví dụ như là quá nhiều chất béo xấu, quá nhiều đường, quá nhiều muối, rượu, bia, thuốc lá, cồn, các cái loại thực phẩm tẩm ướp, chế biến sẵn, những cái đồ ăn vặt, và đặc biệt là tránh xa những cái thực phẩm mà không an toàn. Như vậy, trong tập này tôi đã chia sẻ với các bạn về 3 đặc tính của đồ ăn và thức uống, giúp cho bạn phân biệt được rõ ràng thế nào là năng lượng, thế nào là dinh dưỡng có ở trong thực phẩm. Tôi tin rằng những cái kiến thức này sẽ giúp cho bạn đưa ra được cái lựa chọn đúng để có được một cái vóc dáng, một cái sức khỏe tốt cho bản thân và gia đình, đặc biệt là cho con trẻ của chúng ta. Hãy like, subscribe và bấm vào hình quả chuông để nhận được thông báo khi có video mới nhất về các chủ đề dinh dưỡng và sức khỏe. Nếu có bất cứ chia sẻ hay thắc mắc nào, hãy để lại comment phía dưới để tôi tư vấn cho bạn trong các video tiếp theo. Chúc bạn luôn vui, khỏe, bình an để tự tin tỏa sáng với phiên bản tốt nhất của chính mình.